Alo, 124, nay ta vào bài vòng lặp. Những cái gì mà nó có một cái tính tuần hoàn rồi nó quay lại lặp. Ví dụ như kim đồng hồ chạy một lần, một vòng 12 tiếng. Hoặc là chu kỳ ngày trong một ngày, sáng trưa chiều tối. Hoặc là từ tháng 11, tháng 1, tháng 2, tháng 3, tháng 4, tháng 5 cho đến tháng 12 quay lại. Đó là hết một năm, ta gọi vòng lặp. Bây giờ cú pháp của vòng lặp ta vào đây thì như thế nào? Cú pháp của nó đây, cái for int y bắt đầu bằng 1, ta muốn cho 1, y nhỏ thua bằng 5, ví dụ vậy, y cộng cộng. Vòng lặp thì ta nên mở cú pháp này ra. Có thông thường một số trường phái ha, có những người ta thích ta để kiểu này, tùy bạn ha. Rồi, ví dụ bây giờ ta thử xem, khảo sát coi thử vòng lặp nó chạy nào, xuất cái y. Rồi, bây giờ chạy thử xem cái y nó chạy như thế nào. Đấy, ở đây ta thấy nó chạy 1, 2, 3, 4, 5. Y bắt đầu ta khởi bán nha, khởi gán cái biến y. Cái biến y đây nó gọi là biến đếm, ta lưu ý ha. Đó, thế thì cái biến y nó gọi là biến đếm, ta lưu ý. Biến y gọi là biến đếm, đếm xem lặp bao nhiêu lần. Khi y bằng 1, 1 nhỏ thua 5, nó xuất 1, xong nó tự tăng 1 là 2. 2 còn nhỏ thua 5, nó xuất 2, xong tăng 1 là 3. Cứ thế cho đến khi y nó tăng đến 5, 5 còn vẫn nhỏ thua bằng 5 thì nó xuất là 5. Hết, nó dừng. Bây giờ nếu ta bỏ cái này đi thì nó sẽ xuất đến 4 thôi nha bạn. Nó chạy 1, 2, 3, 4, nó dừng. Đó là vòng lặp. Đó là vòng lặp tăng. Còn nếu bạn muốn cho nó giảm thì đấy, ta xuống này, ta for y bắt đầu bằng 5, sau đó y lớn hơn 0, y trừ trừ, thì ta sẽ out cái y này, thì mỗi lần là nó chạy là nó giảm từ 5, 4, 3, 2, 1. Hoặc là bạn thấy đây, nếu mà chỗ này ta cho nó đi 10 đi, và mỗi lần ta tăng đây là tăng 1, còn không ta tăng y bằng y cộng 2 ha, thì nó sẽ chạy là gì? 1 nó tăng 2 là 3. 1, 3, 5, 7, 9, và mỗi lần nó tăng 2. Cái tùy mình có thể điều khiển cái này, còn mặc định nó là tăng 1. Đó. Hoặc là ta không muốn cái y này, hiểu không? Ta muốn xuất một cái chữ A nào đó, được chưa? Thì nó sẽ xuất cho ta là 10 chữ A. Mỗi chữ A cách nhau ra. Đó là vòng lặp tăng, còn đây là vòng lặp giảm. Còn nếu mà ta muốn có nhiều lệnh thì ta làm việc này, y là t, y bằng 1, y nhỏ thua bằng 5, ví dụ vậy, y cộng cộng. Thì đây ta là số thứ y. Bạn đây cũng được. Đó, số thứ y. Đó, số thứ y. Xin chào. Sau đó ta viết một cái lệnh là xin chào. Bây giờ ta coi thử. Rồi, xuống hàng luôn ha. Mỗi lần như vậy là y1, số thứ y chào. Đó, số thứ nhất xin chào, số thứ hai xin chào, số thứ ba, đấy, cứ thế đây. Hoặc là bạn có thể đưa cái này lên trước, chọn đây, đưa lên trước. Có nhiều lệnh chào số thứ y, viết luôn cũng được. Và mỗi lần đây thì ta xuống hàng. Để khảo sát thì có nhiều chào, xin chào số thứ nhất, chào thứ hai.
Nếu điều gì xảy ra nếu ta không có cái này, bạn sẽ thấy là gì, nó sẽ xuất cái số y nè ha, cái y này nó báo lỗi nè, nó báo lỗi, cái y này nó không có thuộc vòng lặp đấy, cái y nó không thuộc vòng lặp bạn nhé. Ta phải để trong cái khối này. Rồi ở đây ta làm quen với cái vòng lặp sơ ha, để cho biết nữa. Rồi cảm ơn các bạn, hẹn các bạn vào bài số 2.